Vâng, em Đức Vũ ô tô xin chào tất cả mọi người đến với kênh mua bán ô tô cũ của em. Bên em chuyên mua bán trao đổi ký gửi tất cả các loại xe từ 2 chỗ đến 16 chỗ, khuôn tiền từ 100 triệu đồng đến 600 triệu đồng. Và địa chỉ nhà em ở km 47 quốc lộ 10, từ phận xã Quang Trung, huyện An Lão, thành phố Hải Phòng, chân cầu Tiên Cựu. Đây, nút ra cao tốc Hà Nội Hải Phòng xuống quốc lộ 10. Đây toàn cảnh bãi xe anh em đây. Hơn 100 đầu xe cho tất cả anh chị lựa chọn. Đây, rất nhiều xe. Vâng, xin nhân vật chính ngày hôm nay đây. Em xin giới thiệu cho tất cả quý vị một chiếc Hyundai i10. Hyundai i10 sản xuất năm 2014, phiên bản đủ. Biển số 15A 55845, biển soát Hải Phòng nhé. Con Hyundai i10 này mang màu sơn bạc rất là đẹp, sơn xi không bong tróc, không xước sát gì cả. Thì cái Hyundai i10 này là một mẫu xe rất là nhỏ gọn, bán chạy nhất trong cái phân khúc nhỏ gọn bây giờ đấy. Đây, rất là đẹp. Hyundai i10 sản xuất 2014, phiên bản đủ. Bên Đức Vũ ô tô đang giao bán với giá 255 triệu đồng. 250 triệu đồng. Vậy anh chị em nào có phù hợp, cảm thấy giá phù hợp với cửa tiền 255 triệu thì hãy liên hệ với em Đức Vũ Auto. Đây, ngoại thất rất là đẹp. Biểu tượng mạ chrome này. Đèn pha sáng bóng. Đây, đèn gầm. La răng đúc nguyên bản nhà máy, đồi 468 chấu, rất là khỏe, nguyên bản nhé. Xi nhan tích hợp trên gương, cụp xe, tay mở mạ chrome. Đây, em xin quay vào phần nội thất cho các hiệu vào xem nội thất ra. Đây, không rách nát, rất là sang trọng nhé. Sàn 5D. Gương kính chỉnh điện 100%. Đây, có cụp xòe nhé, cụp xòe theo xe. Đây, đây. Cụp xòe, đè đồ start top nhé. Đè đồ start top, xe đi 10 vạn. Đây. Màn hình DVD theo xe, dẫn đường GPS nhé. Đè đồ start top. Một chiếc xe nhỏ giá rẻ nhưng mà tích hợp rất nhiều công nghệ. Trần lý nguyên bản, lý rất là sáng xe. Đây. Xe không taxi dịch vụ. Táp lô đây, không khoan đục. Em xin quay hàng ghế sau cho tất cả quý vị xem. Áo ghế rất là đẹp nhé. Đây, phần cốp xe. Cốp xe rất là rộng rãi, nhưng Hyundai 10 là cốp rộng lắm. Đây. Màu bạc xịn. Lốp sơ cua kích lốp đầy đủ.
Đây, sau đây em xin quay phần khoang động cơ cho tất cả quý vị cùng theo dõi. Thì chiếc Hyundai i10 này mang cho mình động cơ 1.0 máy xăng, rất tiết kiệm nhiên liệu. Mức tiêu hao nhiên liệu của nó chỉ tầm 4,5 lít thôi. Đây, từ nãy giờ em vẫn để máy nổ nhé. Máy 1.0 ăn 4,5 lít rất là tiết kiệm. Đây, máy số zin. Đây, máy rất là khô ráo, chưa có thấm dầu mỡ gì cả. Máy nổ không rung rẩy. Vâng, con Hyundai i10 phiên bản đủ sản xuất năm 2014 Đức Vũ Auto đang giao bán với giá là 255 triệu đồng. Tất cả anh chị và các bạn có nhu cầu xem xe, mua xe, hãy liên hệ với em, Đức Vũ Auto. Số điện thoại của em là 0909918859. Vâng, em xin kết thúc video tại đây.